Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình thời sự tổng hợp thứ 2 ngày 19 tháng 10 năm 2020 phát trên sóng FM tần số 88,3 MHz của Trung tâm Truyền thông và Văn hóa thị xã Đông Triều. Chương trình hôm nay sau phần tin, mời quý vị và các bạn nghe bài 10 triệu đồng và những hoàn cảnh khó khăn ở phường Đông Triều. Tiếp đến là chuyên mục khám phá trong tuần với bài Thác mơ, điểm đến thú vị. Bây giờ mời quý vị và các bạn theo dõi nội dung chi tiết. Sáng 14 tháng 10 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc báo cáo viên tháng 10 và tập huấn công tác tuyên truyền Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Dự hội nghị tại điểm cầu thị xã Đông Triều có đồng chí Nguyễn Văn Ngoãn, Phó Bí thư Thường trực Thị ủy, đồng chí Nguyễn Ngọc Bằng, Phó Bí thư Thị ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thị xã. Hội nghị đã được nghe phổ biến một số kết quả chính của hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, các báo cáo chuyên đề về việc lấy ý kiến góp ý của nhân dân và tổng hợp ý kiến góp ý của cán bộ đảng viên và nhân dân vào dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, chuyên đề những vấn đề mới đặt ra và định hướng chính sách đối ngoại trong giai đoạn phát triển mới của đất nước. Về định hướng công tác tuyên truyền trong thời gian qua, Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị đội ngũ báo cáo viên các cấp tập trung tuyên truyền những nội dung liên quan đến Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 nhằm tiếp tục tạo động lực thi đua mạnh mẽ, sức lan tỏa sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân. Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Quảng Ninh và Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Triều đã phối hợp tổ chức chương trình tọa đàm xây dựng bộ tiêu chí người Quảng Ninh. Chủ trì và tham dự buổi tọa đàm có lãnh đạo của Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh, Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Duy Đức, Nguyên Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển, đại diện các cơ quan ban ngành đoàn thể của thị xã, lãnh đạo các xã phường, đại diện một số khu phố và người dân trên địa bàn thị xã Đông Triều. Theo đó, bộ tiêu chí người Quảng Ninh có 3 chương với 17 điều, trong đó chương 1 có một nội dung nói về quy định chung với 2 điều, gồm mục đích, phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng. Chương 2 tập trung nêu tiêu chí chung của người Quảng Ninh với 9 điều. Đối với chương 3 thì tập trung nêu tiêu chí đối với các chủ thể khác nhau với 6 điều. Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đều bày tỏ quan điểm giống nhau trên cơ sở đánh giá cao về mục đích ý nghĩa của việc xây dựng và đưa vào thực hiện bộ tiêu chí người Quảng Ninh, đó là góp phần nhằm định hướng điều chỉnh nhận thức, thái độ, hành vi và xây dựng người Quảng Ninh phát triển toàn diện về đạo đức lối sống, có lý tưởng, trách nhiệm, có trình độ và năng lực sáng tạo, có khả năng thích ứng và sáng tạo cái đẹp, được sống trong môi trường an toàn lành mạnh và được bảo vệ chăm sóc nâng cao sức khỏe. Đồng thời, các đại biểu đã sôi nổi thảo luận, trao đổi nhiều ý kiến cụ thể nhằm bổ sung hoàn thiện đối với từng tiêu chí ở các chương của bộ tiêu chí người Quảng Ninh, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững phù hợp với xu hướng của thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Trước thiệt hại to lớn của đồng bào các tỉnh miền Trung trong những ngày qua do ảnh hưởng của bão lũ, tại buổi gặp mặt kỷ niệm 90 năm truyền thống các ban xây dựng Đảng và Văn phòng cấp ủy, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thị xã đã kêu gọi các đại biểu ủng hộ nhân dân các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả của lũ lụt và đã quyên góp được 31.400.000 đồng. Cũng nhân dịp này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thị xã cũng sẽ ra lời kêu gọi các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp và các tầng lớp nhân dân trên địa bàn thị xã bằng hành động cụ thể hãy chung tay quyên góp ủng hộ nhân dân các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả lũ lụt. Ngày 16 tháng 10, Trung tâm Hành chính công thị xã phối hợp với Công an thị xã tiếp tục tổ chức giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực cấp đổi sổ hộ khẩu lưu động cho các hộ dân của thôn Thanh Bình, xã Việt Dân. Tại nhà văn hóa thôn, cán bộ của Trung tâm Hành chính công thị xã và Công an thị xã đã tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực cấp đổi sổ hộ khẩu lưu động cho gần 300 hộ dân thôn Thanh Bình, xã Việt Dân. Thôn Thanh Bình là thôn mới được sáp nhập giữa thôn Đông Khê Hạ và thôn An Làng theo nghị quyết số 214 ngày 26 tháng 10 năm 2019 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh về việc sáp nhập giải thể và đổi tên thôn bản khu phố trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh giai đoạn 2019-2021. Do sáp nhập thôn nên các thông tin trên các giấy tờ hành chính, hộ tịch, hộ khẩu, căn cước công dân của những hộ dân sinh sống tại các thôn nói trên không còn phù hợp với đơn vị hành chính hiện tại, cần phải được cấp đổi thay thế. Trước đó, Trung tâm Hành chính công thị xã và Công an thị xã đã tổ chức giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực cấp đổi sổ hộ khẩu lưu động cho các hộ dân của thôn Đông An. Thông qua việc giải quyết thủ tục hành chính lưu động đã tạo điều kiện thuận tiện cho các hộ dân. Đây là việc làm thiết thực ý nghĩa của Trung tâm Hành chính công thị xã và Công an thị xã Đông Triều trong việc thực hiện cải cách các thủ tục hành chính vì nhân dân phục vụ, tăng cường thêm sự gắn bó mật thiết với nhân dân. Nằm trong chuỗi các hoạt động chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và hưởng ứng tháng cao điểm vì người nghèo năm 2020, Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Đông Triều đã tổ chức trao nhà mái ấm tình thương và tặng quà cho hội viên phụ nữ nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thị xã.
Đó là bàn giao ngôi nhà mái ấm tình thương có diện tích 60 m² cho chị Vũ Thị Hồng, là hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở, thôn Trại Lốc 1, xã An Sinh. Đồng thời, Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Đông Triều cũng đã trao tặng 12 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho 12 hội viên phụ nữ nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn 6 xã phường là Tràng An, Đông Triều, Tân Việt, Thủy An, Nguyễn Huệ và Hồng Phong. Tổng số kinh phí hỗ trợ sửa chữa mái ấm tình thương và trao tặng quà là 60 triệu đồng. Số tiền trên do cán bộ hội viên phụ nữ trên địa bàn thị xã Đông Triều và ngân hàng BIDV Đông Triều đóng góp ủng hộ. Vừa qua, trường Trung học cơ sở Mạo Khê 2 đã tổ chức phát động cuộc thi khoa học kỹ thuật và ra mắt các câu lạc bộ trong trường học nhằm tạo điều kiện để học sinh tiếp cận với các hoạt động vui học, rèn luyện thêm một số kỹ năng trong giao tiếp ứng xử thực hành. Trong năm học này, các em học sinh của trường Trung học cơ sở Mạo Khê 2 được tham gia các câu lạc bộ trong trường học như tiếng Anh, học thuật, thể dục thể thao và STEM. Với việc ra mắt các câu lạc bộ này trong trường học, hy vọng sẽ tạo cho các em một sân chơi giải trí lành mạnh để các em thấy được mỗi ngày đến trường là một ngày vui. Quý vị và các bạn đang nghe chương trình thời sự phát thanh của Trung tâm Truyền thông và Văn hóa thị xã Đông Triều. Chương trình được phát trên sóng FM tần số 88,3 MHz. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn nghe bài 10 triệu đồng và những hoàn cảnh khó khăn ở phường Đông Triều của phóng viên Bảo Thắng, Lê Đại. Từ cuối năm 2019, Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Đông Triều đã triển khai mô hình mới đầy ý nghĩa, đó là mô hình biến rác thành tiền nhằm giúp đỡ những trường hợp khó khăn trên địa bàn. Chiều nay, tại nhà chị Nguyễn Thị Hà ở tổ 3, khu 2 phường Đông Triều có rất đông các vị khách. Điều đặc biệt, các vị khách này chính là các chị em hội viên của Hội Liên hiệp Phụ nữ phường đến để cùng chị mang số bìa cát tông và nhiều đồ vật gia dụng khác không sử dụng mà chị đã gom được từ nhiều ngày nay để mang đi bán lấy tiền gây quỹ giúp các hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn. Chị Nguyễn Thị Hà, tổ 3, khu 2 phường Đông Triều chia sẻ. Là hội viên ở trong hội phụ nữ của phường, tôi cũng muốn là tham gia cái công tác này và vận động chị em để biến cái rác thành tiền như này thì nó đỡ lãng phí và cũng gọi là thêm một chút ít của ít lòng nhiều để làm cái công việc thiện. Tôi rất là vui, kể cả là những lần sau thì gia đình tôi có những cái thứ gì mà có thể là quy hoạch ra tiền thì tôi sẽ gom lại nhiều hoặc ít và tôi cũng sẽ vận động chị em ở trong khu của tôi, của phường Đông Triều nữa. Biến rác thành tiền là mô hình mới được Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Đông Triều triển khai từ cuối năm 2019 nhằm giúp đỡ các hội viên có hoàn cảnh khó khăn. Cứ đều đặn mỗi tháng 2 lần, các cán bộ chi hội phụ nữ các khu phố lại cùng với các chị em đến tận nhà các hội viên tại các ngõ phố để thu gom các phế liệu đã được phân loại từ trước là các đồ gia dụng hỏng không sử dụng đến các loại phế liệu như bìa cát tông, vỏ lon, giấy vụn, nhôm, đồng, sắt vụn. Các loại phế liệu trên sau khi được tập hợp sẽ được các chị mang bán để gây quỹ giúp các hội viên có hoàn cảnh khó khăn. Chị Nguyễn Thị Liên, tổ 1, khu 4, phường Đông Triều cho biết. Các chị muốn làm từ thiện để giúp những chị em cho phụ nữ trong hội có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và những các học sinh có những cái hoàn cảnh đặc biệt thì các chị sẽ xin sách vở cũ và một số đồ dùng của những nhà người ta không dùng nữa thì các cô chị xin để các chị lại đi làm từ thiện giúp các hội viên trong phường. Ai cũng hồ hởi, ai cũng phấn khởi mà ai cũng hoan hỉ. Từ khi triển khai đến nay, mô hình này của Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Đông Triều đã thực sự mang lại hiệu quả thiết thực, thấy được ý nghĩa của mô hình nên đã có rất nhiều người dân tích cực ủng hộ và tham gia. Những vật dụng từ trước thường bị bỏ đi thì nay đã biến thành tiền để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn. Được biết, đến thời điểm này, số tiền mà các chị em phụ nữ phường Đông Triều thu được từ bán phế liệu đã được khoảng 10 triệu đồng và cũng có gần 10 trường hợp khó khăn được hội giúp đỡ từ số tiền trên. Chị Nguyễn Thị Diệu Thúy, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Đông Triều cho biết. Sự ủng hộ vào cuộc của chị em hội viên rất là nhiệt tình. Thế thì chúng tôi đã giúp đỡ được, chủ yếu đối tượng của chúng tôi là hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn và những hội viên là hộ cận nghèo và các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường Đông Triều. Tới đây thì chúng tôi vẫn tiếp tục là cho lan tỏa và cũng báo cáo với đảng ủy để chỉ đạo cho không những là chỉ mô hình là chỉ ở hội viên phụ nữ mà lan tỏa đến các cái đoàn thể khác nữa, ví dụ nông dân và cựu chiến binh để cho cái sức lan tỏa nó không những trong địa bàn phường Đông Triều mà lan tỏa trên tất cả thị xã Đông Triều.
Đến thời điểm này, mô hình biến rác thành tiền đã hoạt động ngày càng sôi nổi, hiệu quả và có sức lan tỏa rất lớn. Những món quà tuy giá trị không lớn nhưng thật sự có ý nghĩa, kịp thời động viên chia sẻ với những khó khăn trong cuộc sống của các hội viên và tạo động lực giúp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn vươn lên, ổn định cuộc sống. Quý vị và các bạn vừa nghe bài 10 triệu đồng và những hoàn cảnh khó khăn ở phường Đông Triều. Chuyên mục Khám phá trong tuần. Thưa quý vị và các bạn, không khí trong lành, khu du lịch yên tĩnh như lọt thỏm giữa muôn ngàn rừng cây là những cảm xúc đầu tiên khi du khách tới trải nghiệm khu du lịch Thác Mơ ở phường Đông Mai, thị xã Quảng Yên. Trong chuyên mục Khám phá trong tuần hôm nay, mời quý vị và các bạn nghe bài Thác Mơ, điểm đến thú vị. Được thưởng ngoạn trong phong cảnh thiên nhiên hoang sơ cùng trải nghiệm những hoạt động dã ngoại thú vị chính là nét độc đáo mà du khách cảm nhận khi tới đây. Từ quốc lộ 18 đoạn qua phường Đông Mai, thị xã Quảng Yên, men theo lối rẽ đối diện bưu điện Đông Mai, đi chừng 3 đến 4 km là bạn đã đặt chân đến khu du lịch Thác Mơ xinh đẹp. Đi qua cổng khu du lịch, khung cảnh dần rộng mở tầm nhìn với bể bơi nước trong xanh, bao quanh 4 bể là suối nước chảy róc rách và rừng thông xanh mát rì rào. Thác Mơ được hình thành từ suối Mơ nằm giáp ranh giữa phường Đông Mai và phường Minh Thành, thị xã Quảng Yên. Nằm trên dòng suối Mơ ở làng Lâm Sinh, suối Mơ bắt nguồn từ sườn Nam, dãy núi kéo dài từ Yên Tử đến Yên Lập, dài khoảng trên 5 km. Trải qua các bậc địa hình khác nhau, suối tạo ra 3 con thác đẹp là thác Mơ cao chừng 15 m, thác Đôi cao chừng 5 m và thác Sen cao 9 m. Từ lâu, người dân địa phương đã coi đây là địa điểm ngắm cảnh vui chơi vì có phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp. Nơi du khách đặt chân đầu tiên chính là hạ nguồn Thác Mơ, nơi bắt đầu của khu du lịch giữa rừng. Có lẽ sau hành trình mệt mỏi và nóng bức thì khung cảnh xanh, bể nước mát lạnh sẽ khiến du khách quên đi mệt mỏi. Nổi bật nhất chính là hệ thống bể bơi nhân tạo rộng 1.000 m2 lấy nguồn nước từ suối tự nhiên. Ngoài việc lựa chọn loại hình tắm suối thiên nhiên, du khách có cơ hội trải nghiệm thêm nhiều loại hình thú vị như tắm bể bơi, dịch vụ ăn uống, cắm trại, nghỉ tại khu nhà sàn. Điều thú vị không chỉ ở đó, du khách còn có thể men theo con đường ven suối được đầu tư tôn tạo, khiến hành trình xuyên rừng lên khám phá các ngọn thác dễ dàng hơn. Thật thú vị khi khám phá từng thác nước, đùa vui dưới làn nước suối trong vắt mát lạnh. Hành trình theo đường mòn chừng 30 phút, du khách sẽ đặt chân tới Thác Mơ, cảm giác chinh phục, được ngắm khung cảnh hùng vĩ và tắm mát dưới nguồn nước đầu nguồn trong vắt. Nhìn tận đáy chắc hẳn đem lại cho du khách cảm giác thư giãn, quên hết mệt mỏi. Theo mùa, nguồn nước suối ở Thác Mơ gần như không bao giờ cạn. Hiện nguồn nước suối trên khu vực suối Mơ rất dồi dào. Với khung cảnh thơ mộng, Thác Mơ hiện lên giữa rừng xanh như bức bích họa tuyệt đẹp. Ngoài tắm mát, khám phá thác, kết thúc hành trình, bạn và các thành viên trong gia đình có thể tham gia tổ chức ăn uống, thưởng thức bữa tiệc ngoài trời do chính tay tự chế biến giữa không gian xanh mát, dọc bóng cây được bố trí ở nhà sàn xung quanh khu bể bơi với diện tích trên 30 m2 một sàn. Khác với trước, khu du lịch Thác Mơ này đã khang trang khá đủ dịch vụ để bạn cùng bạn bè gia đình có chuyến picnic nghỉ ngơi cuối tuần, tạm quên không khí oi nóng ồn ào của đô thị mà tận hưởng thiên nhiên tại đây. Được biết, trong thời gian tới, khu du lịch Thác Mơ sẽ tiếp tục nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch tại đây bằng việc đầu tư xây mới hệ thống phòng nghỉ và các dịch vụ phụ trợ để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của khách du lịch. Chuyên mục phòng chống dịch COVID-19. Thưa quý vị và các bạn, ngày 28 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có điện khẩn về việc tiếp tục thực hiện nhiệm vụ cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới. Nội dung như sau. Thực hiện công điện số 1300 ngày 24 tháng 9 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong thời gian qua, toàn tỉnh Quảng Ninh đã tăng cường các giải pháp thực hiện mục tiêu kép vừa ổn định phát triển kinh tế, vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch. Dự báo dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp, nguy cơ tái bùng phát vẫn ở mức cao khó lường trong khi chưa có vaccine và thuốc đặc trị COVID-19, phải thích nghi chung sống với dịch bệnh, tạo dần trạng thái bình thường mới trong điều kiện có dịch bệnh. Đã bắt đầu xuất hiện tâm lý chủ quan, thực hiện không đúng, không đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch. Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, giữ vững kết quả đã đạt được, tạo điều kiện cho việc đồng thời khởi động mạnh mẽ và tiếp tục phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh và ổn định xã hội trong thời gian tới. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh điện khẩn và yêu cầu
Thống nhất nhận thức và hành động, quán triệt sâu sắc quan điểm chống dịch như chống giặc, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và mọi người dân, đề cao kỷ luật kỷ cương trách nhiệm của người đứng đầu, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Tỉnh ủy, đồng thời thực hiện mục tiêu tiếp tục sản xuất kinh doanh, giải quyết việc làm với sự quản lý của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố với các điều kiện cụ thể. Cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức phải gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, kiên định thực hiện các nguyên tắc phòng chống dịch, ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch, đồng thời với việc làm tốt công tác điều trị, triệt để thực hiện phương châm 3 trước 4 tại chỗ, tuyệt đối không được lơ là chủ quan. Thủ trưởng các sở ngành đơn vị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế, chỉ đạo và tuyên truyền người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà tại các địa điểm và trên phương tiện giao thông công cộng, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn, hạn chế tụ tập đông người tại nơi công cộng, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc, dần hình thành thói quen, nếp sống phù hợp trong tình hình mới để giữ an toàn cho bản thân và xã hội. Từng đơn vị, doanh nghiệp, tập thể và từng cá nhân đều tích cực xác lập trạng thái bình thường mới, vừa tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, vừa phòng chống dịch. Giám đốc Sở Y tế, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố và thủ trưởng các đơn vị có liên quan tập trung chỉ đạo các cơ sở y tế thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch tại cơ sở y tế, phải trang bị đầy đủ kịp thời phương tiện bảo hộ cho các lực lượng chống dịch, đặc biệt là đội ngũ y bác sĩ, cán bộ y tế, lực lượng công an, quân đội đang làm nhiệm vụ chống dịch. Không để lây nhiễm chéo, tuyệt đối không được lơ là chủ quan mà để dịch bệnh bùng phát lây lan từ cơ sở y tế. Ngành y tế tăng cường đào tạo tập huấn trực tuyến cho nhân viên y tế ở tất cả các cơ sở y tế, có quy trình chuẩn xử lý những ca nghi ngờ nhiễm COVID-19, phát hiện nhanh các trường hợp nhiễm bệnh, không để bệnh nhân di chuyển qua nhiều bệnh viện, nhiều nơi trước khi phát hiện bị nhiễm bệnh, áp dụng ngay các biện pháp phòng chống dịch phù hợp đối với các trường hợp có biểu hiện ho, sốt, khó thở, viêm đường hô hấp trong số các bệnh nhân tại các cơ sở y tế và trong cộng đồng. Trường hợp có ca nhiễm bệnh, thực hiện ngay việc khoanh vùng cách ly với quy mô phạm vi thời gian phù hợp, nhanh chóng triển khai truy vết lịch sử tiếp xúc, xét nghiệm đồng loạt và cách ly tập trung, trước hết đối với những người có nguy cơ. Các cơ sở y tế rà soát lại kịch bản, tập huấn chuyên sâu cho cán bộ quản lý, đội ngũ bác sĩ, người phục vụ bệnh nhân và chuẩn bị mọi cơ sở vật chất, nhân lực để ứng phó tại chỗ với dịch bệnh, tránh di chuyển bệnh nhân nhiều. Thực hiện thông tin, quản lý tốt các đối tượng có nguy cơ cao gồm người cao tuổi, người có bệnh lý tim mạch, người có bệnh lý mãn tính khác, hạn chế di chuyển, tránh tiếp xúc để giảm thiểu tối đa nguy cơ lây nhiễm, tiếp tục đẩy mạnh việc khám bệnh từ xa, khám bệnh tại nhà. Tiếp tục thực hiện không cho người vào thăm bệnh nhân trong bệnh viện, hạn chế tối đa người nhà chăm sóc bệnh nhân trong thời gian này, chỉ cho phép đối với các trường hợp thực sự cần thiết theo quy định. Ngành y tế chủ động chịu trách nhiệm sẵn sàng nhân lực, vật tư hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch, điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Người đứng đầu các cơ sở y tế, cơ quan chủ quản của cơ sở y tế chịu trách nhiệm về kết quả phòng chống dịch tại cơ sở y tế và địa bàn phụ trách. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, Giám đốc Sở Y tế, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh và thủ trưởng các đơn vị có liên quan, giám sát chặt chẽ người nhập cảnh từ nước ngoài về nước và cách ly trên địa bàn tỉnh, kiểm tra rà soát quy trình cách ly tại các cơ sở lưu trú, tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong các cơ sở cách ly và lây lan ra cộng đồng, dừng tổ chức cách ly tại các cơ sở có chất lượng dịch vụ thấp, không đảm bảo an toàn, không tuân thủ nghiêm ngặt quy trình phòng chống dịch. Thực hiện việc quản lý chặt chẽ chuyên gia lao động nước ngoài và các trường hợp nhập cảnh vào làm việc dưới 14 ngày, giám sát toàn bộ quá trình di chuyển tiếp xúc, làm việc trong thời gian tại địa phương. Thực hiện xét nghiệm COVID-19 2 ngày một lần theo quy định của Bộ Y tế, chỉ đạo các cơ sở lưu trú, nhà máy, xí nghiệp, nơi chuyên gia lao động nước ngoài đến làm việc, thực hiện đúng quy định về phòng chống dịch. Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Móng Cái, huyện Hải Hà, Bình Liêu tiếp tục tăng cường kiểm soát chặt chẽ biên giới, ngăn chặn kịp thời việc nhập cảnh trái phép. Công an tỉnh, Ủy ban Nhân dân các địa phương kiểm tra công tác cư trú của người nước ngoài trên địa bàn để kịp thời phát hiện các trường hợp cư trú lao động làm việc bất hợp pháp. Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông, Trung tâm Truyền thông tỉnh xây dựng kịch bản tuyên truyền hàng ngày, hàng tuần để thông tin đến người dân không được chủ quan, kiên quyết thực hiện nghiêm triệt để các quy định về phòng chống dịch, tăng cường công tác vận động nhân dân cài đặt và sử dụng ứng dụng Bluezone.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tăng cường chỉ đạo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, nhất là tại các đô thị, khu vực tập trung đông người, khu công nghiệp, chợ đầu mối, tăng cường xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nguyên tắc phòng chống dịch. Từng địa phương cần tính toán căn cơ việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp và không để tác động xấu đến các hoạt động kinh tế xã hội, tác động tiêu cực đến việc làm, thu nhập, đời sống, tâm lý, tình cảm của nhân dân. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu thủ trưởng các sở ngành đơn vị thuộc tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương nghiêm túc triển khai thực hiện. Hãy cài đặt ứng dụng Bluezone để bảo vệ bản thân và cộng đồng. Cùng cài đặt ứng dụng Bluezone, nếu có một người bị nhiễm COVID-19 thì những người đã tiếp xúc gần với người bị nhiễm trong vòng 14 ngày trước đó sẽ sớm được thông báo và được cơ quan y tế hỗ trợ sớm nhất, tránh lây lan cho người thân, gia đình và cộng đồng. Khi địa phương có trên 50% số người có điện thoại thông minh cài đặt ứng dụng Bluezone thì sẽ dễ dàng xác minh được người có tiếp xúc gần với người nhiễm COVID-19. Khi đó, cơ quan y tế sẽ khoanh vùng chính xác hơn, phạm vi cách ly sẽ hợp lý hơn, không cần thiết phải cách ly hàng nghìn người như trước đây. Để tránh hiện tượng bị cách ly nhầm, cách ly số lượng lớn, bảo vệ người dân và các hoạt động sản xuất kinh doanh, đề nghị các cơ quan, đơn vị, tổ chức doanh nghiệp, nhà máy, nhà hàng, khách sạn, siêu thị, cơ sở kinh doanh, địa điểm công cộng tăng cường vận động người lao động, người sử dụng dịch vụ, người ra vào địa điểm công cộng, cài đặt sử dụng ứng dụng Bluezone. Để không còn những kỳ nghỉ học dài bất đắc dĩ, các trường phổ thông, trung cấp, cao đẳng, đại học đề nghị phụ huynh học sinh và sinh viên cài đặt, sử dụng ứng dụng Bluezone. Bệnh viện là nơi có nguy cơ lây nhiễm cao, đề nghị bệnh nhân và người đến thăm, khám sức khỏe cài đặt, sử dụng ứng dụng Bluezone. Hiện nay các doanh nghiệp viễn thông trên địa bàn đang cùng với đoàn thanh niên và các tổ chức đoàn thể trong hệ thống chính trị ở cơ sở triển khai hỗ trợ, hướng dẫn người dân cài đặt sử dụng ứng dụng Bluezone tại các điểm tập trung và đến từng hộ gia đình. Đề nghị người dân và các hộ gia đình hãy cùng hợp tác và ủng hộ. Mỗi người dân hãy tự giác cài đặt, sử dụng ứng dụng Bluezone cho mình và đề nghị người tiếp xúc với mình cài đặt, sử dụng ứng dụng Bluezone. Đây là hành động nhỏ có ý nghĩa lớn, thiết thực góp phần hiệu quả phòng chống dịch bệnh COVID-19. Hãy cùng nhau nâng cao thứ hạng của tỉnh nhà trên bảng xếp hạng cài đặt ứng dụng Bluezone trong cả nước. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự hôm nay của Trung tâm Truyền thông và Văn hóa thị xã Đông Triều xin kết thúc tại đây. Quý vị và các bạn có ý kiến đóng góp hoặc thông tin phản ánh xin gửi về Ban biên tập phát thanh Trung tâm Truyền thông và Văn hóa thị xã Đông Triều. Chương trình hôm nay do Thu Trang biên tập cùng với sự tham gia của kỹ thuật viên Vũ Yên, phát thanh viên Thu Trang thực hiện, chịu trách nhiệm nội dung chương trình Trịnh Tuấn Anh. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.